Mm. Hi. Good evening, everybody. And this is okay. Let me check. This is lesson 30, I suppose, 32. Yes, 33. Time flies, and we are going towards the end of the course. There will be three main parts in the lesson today. Yes, three parts. I will start with a short speaking activity, and after that, I will move to IELTS writing task two. And yes, we'll spend about 30 minutes on IELTS. I'm sorry, we'll spend about 30 minutes on IELTS writing task one. And we'll spend the rest of the lesson on IELTS writing task two, which is the focus of the lesson today. But let's get started. Right, we'll start with a short speaking activity and a quick reminder for you guys. In the previous lesson, lesson 32, we talked about seven main question types in the IELTS speaking test, right? Let me share my screen here. This is what we discussed in the previous lesson, and here, and the yellow parts are the parts that are the parts that are either very similar to our writing, so I will skip them, or we have already discussed. And today we'll discuss how to deal with the questions that require you to make predictions or anticipations about what will happen in the future. So future tense is not a challenging tense for most of you guys. However, many students find it difficult to give a long answer when it comes to making predictions. Why? Because you know what is happening right now, and you may have some ideas about what happened in the past, but the future is unclear, uncertain, and we don't know what will happen in the future, right? And that is the reason why when being asked about the future, many candidates find it very difficult to produce a long answer. And today we'll discuss this question type, right? Uh, okay, let's wait for me for about here. Oh, no, it should be this one. Now let me share my screen. And I need a student to help me to read um, the part on the top. Hi, Ving. Ving, can you please help me to read the part on the top here? Yes, I'm here. Question type three, making predictions. This question type requires students to predict how a certain topic will change in the future. It is usually difficult for them to make predictions because it is hard to imagine what the future will look like. Yes, thank you very much. Very nice and clear. Yes, everybody. As I said earlier, the future tense is usually not a challenging tense for you. You know that you should say will, or something is likely to happen, or it is predicted that something will happen. It is not difficult in terms of grammar. However, many candidates don't have ideas to develop or extend their answers. And in order to help you guys deal with this question type successfully, here I have three suggested steps. What you should do when you receive a question that requires you to talk about the future. In the first step, yes, this is our golden rule, which applies in every question type. You always have to answer a question with the same verb tense in the first sentence, right? So in step number one, answer the question directly with a future tense. You can start your answer by saying something like, in the next 10 years or in the next 20 years. Or you also can say, oh, in years to come, be flexible, right? Or you also can say in the near future, like in about 2 or 3 years, in the far future, like in the next 20 or 30 years.
These phrases indicate that you're going to use a future tense to answer the question and you understand the question correctly, right? And yes, make predictions. If you can develop this step, if you can develop this step very well, there's no need to move to the other steps. It's totally fine for you to stay in step number one. If you can give a long answer which is well developed and extended, um, in yes. However, the problem is that not many students can talk about the future for about 1 minute, right? That is why we need to move to step number two. Okay, let me give you an example first. This is a question taken from a real IELTS speaking test. In part two, right, you can be asked about your favorite item of clothing, like what you usually like to wear on a special occasion or in a special event. In part three, you will be asked a question which is you will be asked questions which are more general. And here this question is about how fashion will change in the future. Right? It's about the fashion industry or fashion trends in general. It's not just about your taste in fashion or your favorite fashion item. So in step number one, yes, you will need to answer this question using the same verb tense. You may need to say something like, well, in years to come, I think that fashion will change dramatically or significantly or enormously, like that. And yes, you will need to make predictions. If you read a lot about fashion and you have a lot of knowledge or information, share with the examiner and chat around. Right? You can say something like, um, I think that in the near future, fashion designers or fashion producers will create or develop new materials. That sounds good, but at this stage, you run out of ideas because you don't know the names of the new materials that fashion designers or fashion producers will come up with, right? If you knew their names, you would invest your money into producing such materials and you wouldn't need to wait until other people produce them, right? Sadly, you don't know, and you don't know what else to say, but you don't want to stop speaking because you want band 7, you want band 8. Now, this is a time. And instead of remaining silent in your speaking test, move to step number two, please. We don't know about the future. We don't know what the future will hold or what the future will look like, but we have some knowledge about what is happening. So let's move to step number two and describe the present situation. Of course, the kind of present situation that you describe must be related to the topic, right? So I need someone to help me to read the part number two, which you should move to if you run out of ideas or if you can't talk about your predictions for long. Okay. Hello, Huang. Hi, Huang. Huang, can you please unmute yourself? Yep. Hi. Can you please help me to read this part? Okay. Step two, describe the present situation. Students can move to this step if they run out of ideas and can't continue talking about the future. In Yes. this step, they compare their predictions to the present situation. Yes, thank you. Exactly. Thank you, Huang. And here, everybody, you see that in step number two, students can move. It's optional, right?
if it's optional, if you can make predictions and you can develop them very well, then it's unnecessary. But when you run out of ideas, here it is a way out. You can move to this step, and in this step you compare your predictions to the present situation. Oh, so for example, earlier I said that in the future, as a fashion industry will create or produce new materials. I don't know the names of the new materials. I don't know what materials our fashion designers or fashion producers will create or will produce, right? But now I will compare my predictions to the present situation, and I may say something like, today, according to my observation, we are using many materials which are unfriendly to the environment. For example, people still use nylon or plastics to produce different clothing items, and they do no good for the environment. That's what I know. It's because I don't know much about the future. Okay, and I have received your message. I don't know about the future, but I have some idea about what is happening. And then I share what I know about the current or the present situation with the examiner. And before I end my talk, I want to go back to my predictions because I don't want the examiner to think that I go off track. I may end my sentence by, okay, giving a closing sentence. I may end my answer by giving a closing sentence. And this is what you should do. Hello, Hian, can you please help me to read what you guys should do in step number 3? Hello, Hian. Oh, okay. I think Hi, I'm here. can you please help me to read this part? Um, Sorry, teacher. Step number 3, right? Yes, exactly. Step number 3, please. Yeah. A closing sentence. This is a part where students go back to their predictions and state whether a trend will continue into the future or not. Yes, Mm. thank you, Hian. Exactly. Now, this is a part where you will go back to your predictions because the question is about the future tense, and you have talked quite a lot about the present situation, right? You don't want the examiner to think that, oh, okay, he or she is off topic, or he or she doesn't understand the question. You want to you want to state whether or not the trend that you mentioned here in the step number 2 will continue into the future or not. Now, it can be a little bit confusing. Now, let me give you a complete answer. Okay, how will fashion change in the future, you think? You may say something like, wow, in years to come, fashion will change significantly. The first thing that comes to my mind is that as a fashion industry will create new materials. What I'm trying to say is fashion designers or fashion producers will come up with something new, something that we don't have today. For example, right, I'm sorry. Today, according to what I observe, we still use some materials which are very harmful to the environment. For example, uh, uh, nylon or plastics, nylon and plastics are still used to produce many fashion items, which and these materials do no good for the environment. And that's it. That's what I know about the present situation. In the future, when people have better awareness of protecting the environment, I think that they will stop buying or consuming the materials which are not environmentally friendly. This will put pressure on the fashion industry to produce something new. That's it. I even didn't mention the names of the new materials because honestly, I don't know. Because if I knew, I would be able to make a lot of money and I wouldn't be here being an IELTS teacher, right? And
the future is uncertain. We don't know what will happen, but we know a little bit about. Not we may know us about what is happening. So why not bring in your knowledge, mention what you know, and make it relevant to the question, right? Or I may also, I said earlier, the first thing that comes to my mind, right? So it meant that, yes, I would also have the second idea. So I made something like, oh, on top of that, in the near future, it is likely that the fashion industry will provide customers more choices. So I'm still here. Step number one. What I mean is it will be easier for people to find the kinds of clothes that suit them. Today, it is still very difficult for overweight people or for people who are very big or a little bit too small to find suitable clothing items. That's it. That's my example about people who are overweight or obese. However, I think in the future, the fashion industry will care more about different groups of customers, and they will find solutions to meet their demand. And they will provide different choices, different sizes, for, to to people. Yes. So basically, that's how I end my answer. I use the future tense to end my talk, to tell the examiner that yes, I only mentioned the present situation. So, but I'm still on task, and and I understand the question correctly. So that's it. That's how you can answer a question about the future without knowing what trends that people will come up with or what materials that people will produce in about 50 years. Right? Thank you. So here, everybody, we have 5 questions collected from different IELTS exams. Now I will send you guys into different breakout rooms, and you will have the chance to discuss different future trends with your friends. So question number 1 is about skills. I think that you guys can recycle some of the ideas that we discussed in the previous lesson about different skills and different abilities. Well, there are a lot of people who will be on mute today. Question number 2 is about how education will change. And the word education is very general. You can think about maybe teaching methods or technology in education or facilities. Question number 3, I think, is a little bit abstract. Question number 3 is about having a lot of possessions. What are possessions? Can you guys please type in the chat box some examples of possessions that come to your mind, please? Things that a person possesses. Can you help me to type in the chat box some examples of possessions, everybody? Okay, let me check the chat box. Like, yes, exactly. Cars and houses. Can be cars and houses, maybe. Gold bars. Yes. Expensive watches or fashionable phones. And the question is about no, when it comes to possessions, usually we talk about things, not wives, because in most countries, I think in most countries, it's illegal to possess or to own a human, right? You are not allowed
to buy or to sell a human. So in most countries, you are not allowed to own a husband or a wife. And question number 3 is about whether or not having a lot of things, like having cars, expensive cars, large houses, fancy like expensive brand watches or something fancy. In the future, will people still consider having a lot of expensive things as a sign of success? So for example, in the future, if when people say that he or she is a successful person, will they consider cars, expensive brand watches, large houses as criterion, or will they consider other things, other factors, such as contributions to society, like that? A very difficult question, but it is an interesting one. And question number 4, do you think that computers will replace teachers, like human teachers, one day? That's it. Online learning, and yes, Ngọc Da, I agree. Mansions are huge houses, fancy houses that only very rich or very wealthy people can afford. Question number 4 is also a challenging one. Do you think that meetings between international leaders, like presidents of different countries or chairmen of different countries, the meetings between them will be more frequent or will be less frequent? Right? Will meetings be organized? Will meetings be organized or more often or less often in the future? And question number 5 is very challenging. That is why some ideas are provided here for you guys. If you like these ideas and if you feel like you can relate to them, you can understand them, yes, make use of them. But if you feel like if you have other ideas and your ideas are more interesting and you can talk about your ideas passionately and for long, stick with your ideas. Okay, thank you. Now I will give you guys I will send you guys this file, but before I send you guys the file and send you into different breakout rooms, I will need to check whether or not you know what to do. So Ngọc Da can, so let me check here. We have Phan An and Thu Ha. Phan An and Thu Ha, yes, and 2 of them can't talk today, but I will still send them into different breakout rooms because it's beneficial to listen to discussions. Listening to people is a wonderful way to steal their ideas. Okay, now can you please unmute yourself? Yes, I'm here. Hi. When you receive a question using the future tense, how many steps do you have to develop your answer? There are 3 steps. Yes. Which is the most important one, you think? Step 1. Exactly. So. And what verb tense should you use in step 1? We use What verb tense? future simple. Yes, the future simple tense. And that if you can develop this your ideas in this step very well, and if you have a lot of ideas to talk about the future, is it necessary for you to move to step number 2? If you are running out of idea, you move to step 2. But if you are not, you don't need to move to step 2. So step 2 is optional, everybody. It's like our backup plan. When things don't go well in the first step, then you move to step number 2. But it is not something that you have to do. Next, that
What is a verb tense that you should use in step number 2? We should use present simple. Yeah, present simple tense. Yes, that can be the present simple tense, like what you observe right now, but it's totally okay for you to use maybe present continuous or present perfect, because it depends on the message that you want to send to your listeners. And if you don't want to make your listeners to feel confused when you move between two steps, when you change from one verb tense to another verb tense, what should be used effectively when you change from one verb tense to another? Sorry, I don't remember. Okay, so but not just imagine like you are using the future tense, but you run out of ideas. You can't keep talking about the future. You want to change to the present situation, but you don't want to make me feel confused. You want to make it very clear that I'm going to talk about the present situation, not something in the future. What should be used to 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 help me avoid confusion? Some phrases some phrases or linking words that help you to change from one verb tense to the present situation. Now, that if you want to talk about what is happening now, what are some phrases do you or some words do you have? At the moment, At the moment, yes, or frequently, yeah, or I'm sorry, I didn't catch the word that you said. recently, Recently, yes. Recently. What else? now, Yes, exactly. Now, today, at present, at the moment, recently, yes. But be careful. You may have to use different verb tenses. Like recently, usually goes with the present perfect. And just one last question for you. The question is obviously about the future, but you are providing information about the present situation, and you don't want to make the examiner to think that you don't want to make the examiner think that you misunderstand the question. What should you do in the final step? we should compare them. Comparisons, making comparisons happens in the second step. In the last step, ah, in the last step, here, let me help you out. Yes, I know that's difficult to remember a lot of things. This is the last step, a closing sentence, everybody. This is a part where you go back to your prediction and you will state that it will, the trend or the thing that you mentioned in step number 2 will continue into the future or will stop, or will stop happening. So for example, I said that now people still use some materials like nylon or plastics to produce clothing items, and these materials are not environmentally friendly at all. In the future, when people have better awareness of protecting the environment, they will stop consuming such products, and the fashion industry will need to produce something new, something more environmentally friendly or eco-friendly. That's it. I mentioned a trend or something that is true today, and before I end my talk, I stated that it will stop happening. People will stop consuming such products, and this will cause the fashion industry to come up with something new. That's it. Right? Okay, now let me send you guys this file. Let's wait for me for about 5 seconds because it may take a little bit more time to send the first file. Here it is, and here. All right, I will
I will have to resend the file. Hi Tu, hello Tu. Hi Tu, Tu, can you please Yeah, teacher. hi, can you please check the chat box and tell us what you see? I see the file name thinking about the future. As talking about the future, right? Tu, can you please tell us the steps that we usually do in IELTS Speaking Part 3? Okay, so first I will send you guys into different breakout rooms. And what do you do next? You will need to answer I the will question. answer The question that with my that's the same in the same number of my room. exactly. You guys won't have to answer all of the questions, but you will answer the question which matches the number of your room. Yes. And if you still have extra time, what do you do? Like normally, as in other lessons. I will answer another question. Yes, you can move on to other questions. Good job. And when there are new members coming into your room or when you are sent to another group, then yes, what is your task? Share my ideas to the member. Yes, you need to share your ideas with other members. Thank you, everybody. And there are thank you, too. And let's get the file in the chat box, please. There are two members who can't talk today, and they are An and let me check. They are An and Thu Ha. So I will create big rooms in case that if you see that An and Thu Ha are silent in the room, please note that they can't talk today. So get the file in the chat box first. There will be 4 rooms only. 4 rooms only, everybody. And if you still have extra time, you can move to question number 5. Move to question number 5 after you finish answering your question. Okay, let's go. Welcome back, everybody. Welcome back, and I hope that you yes, I hope that you had enough time to answer all of the questions with your friends. I can't send all numbers into every room because there are some of your friends who can't talk. I didn't have even numbers, so here there are 5 questions, and I hope that you received the answers that you wanted in your rooms. But if there are any questions that are still confusing to you, please type a number. I will provide an answer just to illustrate how to answer this question, not for you guys to memorize, right? Don't memorize my answers. Yep, any questions that like you would like me to provide maybe a sample answer. We have 5 questions, so I don't see any numbers. That's good. Okay, it means oh right here. Number 2, question number 2. How will education change in the next 20 years? So instead of answering this question, I would like to ask a member from group yes, I will answer question number 5 because that question is indeed very challenging. But I know that some members from group number 2 can provide a very beautiful answer for question number 2. So instead of answering question number 2 by myself, I will ask a member from group number 2 to help me. Let me check. In group number 2, I had the chance to talk a little bit to Ving and Zia, but I didn't have the chance to talk to Dai. So Dai, can you please unmute yourself?
Yes, I'm here. So, that can you please tell us about how education will change in the next 20 years? Well, in the next 2 decades, it is likely that education will change considerably. Considerably, yes. And the first thing come to my mind is teaching methods. People nowadays, teacher are teaching knowledge from books, and which is a traditional methods. And in the future, teachers will there will be more practical lessons. For example, students can go to a bank to see how a bank works, to see how money move in or move out of bank, and the more experience, the more practical lessons means the more experience, which will help students to develop themselves more and more. And the Yes. second changes, and the second change in the education system is that teacher will become less important. As for cutting edge technology, it is easier for students to gain knowledge in specific areas or in areas which we are interested in. And besides, I think that there will be a lot of robots which will help students to learn much more easier to learn by themselves. Yes. That is the reason why I think that teachers will become less important. Exactly. Well, that's good. Not something that I'm very happy with. Like teachers will become less important, but that's a very good idea. And everybody here, there are different ways to answer this question, but here we see that there are two beautiful ideas from group number 2. First of all, that give a direct answer. Education will change, right? And considerably, and let me check a little bit. Considerable and I usually said like considerably, but well, I'm sorry, I will definitely need to check this word a little bit. um I don't want here. Let's check this word together. Considerably. Considerably, yes, that's good. Here we have consider, and then we got rub, and then you got lee, and then we have considerably. Education will change considerably, significantly, dramatically. What and there are different aspects, right? The first thing that mentioned here you see here is methods. And today teaching methods are pretty traditional. It would be great if you provided a little bit more explanation what you mean by traditional, right? For example, teachers they taught too much, and students are still passive. But in the future, or here you also can say that most knowledge comes from textbook, and there's too much theory, you can say so. But in the future, education will become much more practical. For example, instead of sitting in a classroom, students will go to a bank to observe cash flows. They will leave school with a lot of hands-on experience and practical knowledge, right? Explain a little bit what you mean by traditional, like the knowledge is theoretical. There's too much theory, and many students, even on their graduation day, still feel not ready at all to join the labor market.
And the second point, teachers will become less significant. If you don't want to repeat the word important here, you can say that teachers will become less significant. Yes, technology will allow students to self-study. Ving, when I came into your group, I didn't really understand your point, but after listening to that explanation, I see that the word self-study fits the context better than the word self-educate or self-education that I gave you. That's question number 2. And here we have ideas for question number 3. There are 2 different ways to answer question number 3 here. Your friend said no because your friend, here you will see the idea, right? Knowledge will be very important, and people will consider that knowledge is more important than money. Why? Because knowledge is power. With knowledge, knowledge will lift a person out of poverty, or knowledge will allow a person to maintain his or her wealth. So maybe in the future, people will care more about financial literacy or digital skills. They will care more, they will use knowledge to evaluate how successful a person is. Well, that's a beautiful idea, but there's another way to answer this question. Some of your friends think that in the future people will still consider that having a lot of things is a sign of success, and they have very good reasons. Some of your friends think that in the future people will still need a lot of things to show that they are doing well in life. Even now we can see that most people want to have a big car, a big house, a fancy car, or an expensive brand watch, and we usually admire people who have such things, right? Or in the past, many people wanted to have a lot of land, farming animals, or a lot of gold, in order to prove that they were successful. And some of your friends think that it is human nature. It is human nature, and it will never change. It will continue to be true in the future. That's another wonderful way to answer the question, everybody. So you can choose to either say no or say yes. And I think that's it, right? Is that everything? Oh, Chang, question number 5. Chang, can you please unmute yourself? Yes, teacher. Did I discuss question number 5 with your group? No, teacher. No. So the ideas are here. Which idea are you confused about? Idea A or B? Well, no, actually, I kind of sure. Like, I'm sure with the ideas here, but I just want to know how you like make your answers more. Okay, so you understand the ideas, but you need me to illustrate how to use the ideas to answer the question, right? Yes. Okay, so now the question is, do you think that meetings between international leaders will become more frequent in the future? Now, before I answer this question, I want to make it very clear that you guys don't need to use both of the ideas here. Right? If you use just only one idea and you can talk for long, that's totally okay. So my answer is yes. Meetings between international leaders will be organized much more often. There are several reasons why I think so. The first thing that comes to my mind is that technology will allow international leaders to meet each other more frequently. What I'm trying to say is that different apps and different apps will allow leaders to talk and to communicate more frequently. For example, in the past, we only had
face-to-face meetings, but today, thanks to applications like Zoom or Google Meetings, leaders can hold virtual meetings or online conferences. It will be very convenient for them, and as a result, there will be more regular meetings between world leaders. So you see, it's because I can talk for about 45 seconds about the future, and that is why I didn't move to step number 2. And it is totally fine for you guys to stay to stay in step number 1. And moving to step number 2 is just a backup plan, is something optional, right? Now here, on top of that, in the future, leaders will also meet each other more often because there will be more global issues. What I mean is that there will be more problems that affect the whole world. Right now, we can see that the world is facing global warming and global diseases like COVID-19, and there is no, I don't think that a single country can I don't think that a country can single-handedly solve such problems. As a result, in the future, countries will need to come together, countries will need to cooperate or collaborate to come up with the best solutions. And in order to do so, they will need to either meet online or meet directly, so that countries will be able to issue effective strategies and join hands. That's it, everybody. We have in idea B, I mentioned a little bit the present situation. The world is facing global warming or global diseases, and in the future, there can be another COVID-19, right? And it's likely that we'll have to cope with new problems. Cooperation and international efforts are very important to deal with such problems. That's why there will be more meetings. Yeah, that's it. That's how to answer the questions. This question number 5, using the ideas provided here. Thank you very much, everybody. Now I will give you guys a short break of 6 minutes, and after that we'll go to IELTS writing task 2. Thank you. The speaking past was longer than I had expected, and that's why today I won't have time to spend on IELTS writing task 1, and I will move directly to IELTS writing task 2 after our break. Thank you. Hết giờ hỏi luôn Hoài Lê rồi nhá. Hết giờ hỏi Hoài Lê rồi. Nhưng mà đấy là một công thức rất thú vị, các em hãy cân nhắc xem. Đó, như vậy em sẽ thấy rằng môi trường không bao giờ chỉ đủ đảm bảo cả. Và đây cũng là một điều mà cô sẽ dùng để trả lời cho câu hỏi nature or nurture đây em. Cô nghĩ đây là một công thức tuyệt vời để ra được nature or nurture. Em hãy tưởng tượng cái vế đằng sau chữ H này là em đi. Thì nature là gì? Nature chính là cái set point của em đó. Nurture là gì? Là cái condition đó. Nhưng em không hề chỉ là sản phẩm của nature or nurture. Em còn có thể là sản phẩm của determination, hard working, positive attitude in life, và whatever chính là chữ V em ạ. Chữ V càng lớn thì em sẽ càng có khả năng điều phối được hai cái chữ còn lại. Cân nhắc xem nhé. Rồi. Thế thì bây giờ chúng mình sẽ di chuyển sang hoạt động tiếp theo, đó là hoạt động về Analyze a Task, tức là một cái hoạt động về phân tích của nhiệm vụ của IELTS Writing Task 2. Thì tại đây thì cô sẽ share màn hình nhé. Chúng mình sẽ cùng cân nhắc xem là cái đề này, đề số 2 này. Đề số 2 thì em đợi cô một xíu ạ. Cô không biết là cái công thức này đối với tụi em khi tụi em nghe như thế nào, nhưng đối với cô lần đầu tiên khi cô nghe cô thấy trời ơi thật là thú vị, thật là hay ho ấy. Mình có thể có rất nhiều ý tưởng, từ sự quan sát của mình thấy nhiều ví dụ đúng với điều đó. Đây mình có 5 câu này và mình sẽ lần lượt cùng với các em để phân tích, bởi vì khi mà mình viết một bài writing task 2 đúng không em, là em muốn discuss với nó, vậy em phải xác định là trong một cái đề dài thòng như này thì từ nào là quan trọng nhất.
Cô xin được mời bạn Hoàng ạ. Bạn Hoàng giúp cho cô đề số 2 được không ạ? Con thấy từ nào là mình quan trọng nhất nào? Chỉ chỗ model rồi. Đấy, cái đề đấy thì thôi, bây giờ là Thì cô chỉ có Hoàng chỉ được chọn hint này, chọn một hoặc hai từ thôi. nuclear Đi. energy. Thì đề này nó về nuclear energy. Bây giờ, để cô giải thích này, nó có hai loại keywords trong bài mà người ta gọi là general keywords, tức là cái keyword này nó thể hiện là bài này về cái gì thì đấy là cái nuclear energy. Rồi, cái này là general keyword. Nhưng nó có loại keyword số 2 nó gọi là specific keyword, tức là mình biết về general, mình biết là về nuclear energy rồi, nhưng mình cãi nhau cái gì cơ. Đấy thì cho cô cái specific keyword ấy, chứ không phải về topic đâu. Best Chọn đi. source of power. Đâu, từ gì nói lại cô nghe. Best source of power. Trong 4 từ này lấy một từ thôi. Best source. Một từ. Một từ. Best. Yes. Cô bảo nhé, có một quy tắc như này, khi nào mà mình phát âm từ này thì thường á, Hoàng sẽ thấy là cái chữ S đứng cạnh chữ T thì bình thường mọi người sẽ phát âm chữ S nhiều hơn. Tại vì hai cái từ này nó đều thuộc dạng ra hơi. Best. Thế thôi, nó có thể nghe từ best nhiều hơn. Best friend. Rồi từ best đứng độc lập thì phải phát âm đầy đủ. Cô sẽ giải thích lý do tại sao và tổng kết thành quy tắc, nhưng các bạn sẽ cô sẽ tổng kết thành quy tắc sau, nhưng các bạn sẽ thấy là chỉ cần cái từ này nó bị thay thế đi thôi thì nó sẽ thành một cái luận điểm rất khác. Ví dụ như nuclear power is a good source of energy. Mình bảo good là được rồi, đâu phải best đâu, là em đã đồng ý rồi đó. Hay là is the most expensive hay cái gì đó, is the cheapest. Em thay từ này đi là toàn bộ câu này bị thay đổi đó. Cứ để đây đã, xong rồi giải thích tiếp. Số 3 thì mình xin được hỏi bạn Hana không nói được, muốn gọi Hana phát biểu quá mà Hana không nói được. Mình xin được hỏi bạn Ngọc Diệp. Diệp ơi, xin mời Diệp đề số 3. Vâng ạ. Đề số 3 em nghĩ là cái more negative. Đúng rồi, more negative effects. Rồi, đồng ý em ạ. More negative, đúng rồi, more negative. Thế thì ở đây mình sẽ muốn nói với các em một điều rất hay ho khi phân tích đề của bài opinion essay này. Đó là khi mà em thấy có những cái yếu tố của sự so sánh này vào trong bài á, thì khi em viết là em phải có sự so sánh đấy. Còn nếu không thì em có thể được khoảng 6 hoặc 7 về phần task response, nhưng cô phải nói với em là những thí sinh mà bạn được lên đến 8 và 9 phần xử lý đề ấy, là bạn nhìn thấy là trong đề có so sánh thì em cũng phải so sánh khi viết. Thế mà ý cô là gì? Sao khó hiểu thế? Ví dụ cô sẽ nói rằng là nuclear power có phải là nguồn tốt nhất không? Thì em sẽ phải đưa ra rằng là ví dụ nhiều bạn bảo em đồng ý đấy. Thế bạn bảo là em thấy nhá, nó năng suất này, rồi nó lại ổn định này. Thế thì khi em viết bài ấy, không phải là nó năng suất đâu, không phải là nó productive, mà em còn phải nói rằng là it's more productive than other choices, or it is the best productive source, hay nó không phải là reliable mà nó phải more reliable than any other choices. Tức là em phải có quá trình so sánh ở trong thân bài của em đấy em ạ. Như vậy mới là một người respond tốt. Chứ nếu không so sánh được thì thà tôi nói là nuclear power is a good source of energy đi cho xong. Thì yếu tố của sự comparative là một điều mà thí sinh cần phải xử lý được thì em mới có thể đạt được những thang điểm rất cao của xử lý đề, chứ không phải chỉ viết là bài liệt kê ra đâu em ạ. Đó. Phần tiếp theo, câu số 4. Câu số 4 thì em chỉ có một câu thôi. Thế nhưng hôm trước Hà hỏi là có một câu thôi mà. Thì có một câu chỉ có quất được cái câu này thôi, dù là em có thấy chữ should hay chữ had better hay không. Có một câu thì chỉ quất được xử lý nó thôi. Thế thì xin mời trong cái câu này từ nào là quan trọng? Xin mời Thu Thủy thử đoán xem. Từ này, trong cái này à cô, theo em thì quan trọng là explore. Giỏi thế nhờ? Sao biết? Tại sao em lại nghĩ như vậy? Và cái tại sao đối với em tại sao nó lại là quan trọng? Theo em bởi vì là người ta nói là cũng như kiếm tiền thì cái công việc kinh doanh thì cũng phải có những mối quan hệ xã hội, cái trách nhiệm đối với xã hội. Đúng. Trách nhiệm xã hội thì cái câu này là cũng như kiếm tiền thì là mình sẽ phải nhấn mạnh vào cái vấn đề là cái trách nhiệm xã hội. Và ở đây nhìn xem nó có cái chức năng tương đương như là việc kiếm tiền.
Rồi và as well as và also được gọi là gì em nhỉ? Thể loại từ, động từ à? Hay tính từ à? Hay gì? Không, đây là linking words. As Đúng well rồi, as so linking sánh. words. Người so sánh. Vâng. Em as well as nó có hai chức năng. Một cụm là so sánh, ví dụ như em có thể nói là she did as well as her mother. Nó làm tốt như là mẹ nó đã làm, ví dụ vậy. Nhưng mà cái từ as well as nếu bình thường á thì nó chỉ có nghĩa là cũng như là. Đó. Đúng rồi, cũng như là. Đó, thì ở đây các em sẽ nhìn thấy đó là bài này nó có linking words. Thế mà linking words thì sao? Dạ, linking words thì nó thể hiện cho em một điều như thế này. Đó là there are different parts or there are different elements in the topic and you have to respond to all of them. Là khi có người ta dùng linking words là để làm gì ạ? Là khi có các phần khác nhau người ta mới link, đúng không em? Thì khi mà mình dùng linking words á, điều này có nghĩa là trong đề có nhiều thành phần và em phải xử lý hết cái thành phần đó. Đấy, thế thì ví dụ như do you agree or disagree with this view thì thí sinh sẽ bảo là yeah, I agree with this view và bạn ấy chỉ discuss về này thôi. Tức là đề này nó có chữ businesses, tại sao lại là số nhiều? Thì đây sẽ dịch là các cái hộ kinh doanh hoặc các cái doanh nghiệp, em dịch như vậy đi. Nghĩa số nhiều của nó thì với nghĩa là doanh nghiệp. Và các hình thức kinh doanh đấy là bên cạnh cái chuyện kiếm tiền á, cũng như là đúng không? Tức là cái bên cạnh cái chuyện kiếm tiền á thì các doanh nghiệp cũng phải có trách nhiệm về mặt xã hội nữa. Thì rất nhiều thí sinh họ chỉ discuss cái vế đằng sau thôi, là em đồng ý đó, là em đồng ý là phải có trách nhiệm xã hội, nhưng mà bạn quên mất cái đằng trước à, nó có linking words mà. Còn nếu như mà em bảo là sao phải viết, nếu như mà không á thì mình sẽ chỉ nói một câu như thế này này: businesses also have social responsibilities. Do you agree or disagree with this view? Mình không phải viết cả cái vế đằng trước đâu ạ. Đấy, thì khi mà dấu hiệu là đề nó có linking words á, tức là nó có hai thành phần, thì em cần phải discuss hết. Tức là em bảo em hoàn toàn đồng ý, tốt thôi, thì em đồng ý một, doanh nghiệp phải kiếm tiền chứ, kiếm tiền mới đóng thuế được, và đóng thuế chính là một hình thức để đóng góp cho xã hội mà. Hai, đó là doanh nghiệp phải kiếm thuế chứ, thì doanh nghiệp mới có thể reinvest, đóng tiền, kiếm tiền chứ, thì họ mới có thể reinvest into their business and expand their business, right? Without making, if being unable to make money or generate profit, a business or a company won't be able to exist in the market, đúng không em? Vậy nó phải kiếm tiền thôi. Và thế hai bảo là nhưng bên cạnh chuyện kiếm tiền thì nó phải có trách nhiệm với xã hội, như là cách trách nhiệm về vấn đề bảo vệ môi trường, hay trách nhiệm trong chuyện là tạo ra một cái môi trường làm việc lành mạnh cho nhân viên của mình. Đó. Thì có linking words là phải xử lý hết, chứ còn em xử lý một nửa là không được đâu nhé. Một câu mà lại còn có linking words nữa. Để tiếp theo là số 5. Số 5 xin mời bạn Nguyên Nguyễn, xin mời em. Em ơi. Ôi dồi ôi, lại Em đây ạ. đây người chạy đi đâu rồi? Em Xin đây mời ạ. em, số 5 đi nào. Đâu đấy, số 5 đi. Em chọn từ nào? Mình cũng sẽ viết đề này, mình sẽ viết đề này, đây là một đề rất hay. từ từ Đây là vài người. Rồi, chạy từ nào? argue ạ. Ai chạy cái từ argue này nó thay bằng từ, thì bây giờ câu hỏi em nhá, nếu mà nó thay bằng từ believe or state thì cái nghĩa của câu này có thay đổi không? Không ạ. Nó không thay đổi thì không coi là keyword được. Một từ có thể thay đi mà nghĩa của cả câu không thay đổi thì ai tính nó làm keyword, đúng không? Tiếp đi. Có thể ạ. Có thể, cũng khó nhỉ. Đây, thì đề này mình có là chính phủ nên dành tiền cho gì ta? Public service and facility. Là dịch vụ và Dịch gì? vụ là Cơ sở vật chất, đúng không? Facilities, đúng rồi, trời ơi, Trang ơi chuẩn quá, but not. Đây chính là từ but not. Rồi, thế em bảo là, ôi dồi, tại vì nó có linking words, em bảo, ôi cái đề này nhiều thứ thế nhỉ, biết viết cái gì bây giờ, viết cái gì bây giờ? Thì và thì em nên lưu ý như thế này này. Bây giờ mình hỏi Nguyên Nguyễn nhá, mình hỏi em này, trên quan điểm của em á là chính phủ có nên tiêu tiền vào các dịch vụ công cộng và cơ sở công cộng không? Điện, đường, trường, trạm đấy. Tiêu tiền không? có. Có, tiêu mạnh chứ, không tiêu biết làm nào.
Tiền Tiêu thuế ở thì dân mới rất giúp tiêu chưa? mọi người mạnh khỏe đúng không? Vâng ạ. Xây dựng bệnh viện chữa bệnh cho người ta để access healthcare services, rồi sự phát triển của một đất nước như kiểu xây cầu đường thì mới giúp để có thể là deliver goods or products. Nhưng mà sang bên này này, em nghĩ là chính phủ có nên đầu tư tiền vào lĩnh vực nghệ thuật không em? Kiểu mình có hát này, thơ ca này. Những cái thứ kia là đầu tư về sức khỏe, về physical, còn cái app là đầu tư về mental health của Trả lời tôi là có đầu tư không đã? có ạ. Có. Thế thì bây giờ em nhìn này, tức là vế đằng trước ấy thì là chính phủ nên đầu tư tiền vào cơ sở vật chất công cộng. Em đồng ý hay không? Đồng ý hay không? Nói đi. Đồng ý ạ. Đồng ý. Nhưng chính phủ không nên đầu tư tiền vào nghệ thuật. Em đồng ý hay không? Không ạ. Không. Đấy, thì đấy mới là khi mà người ta viết partly agree or partly disagree cả lớp bạn. Đấy. Tức là cảm ơn em. Khi mà người ta viết đề ấy, thì bình thường không ai tự nhiên cái đề nó đang ngon lành bình thường. Viết thì viết totally agree hoặc totally disagree đi cho nó nhẹ nhàng. Còn khi nào thì người ta buộc phải viết partly, bởi vì người ta nhìn thấy linking words. Xong rồi người ta bảo đâu xem cái linking words phát nào. Ví dụ ít nhất là thí sinh họ biết ấy là tôi đọc cái đề ấy, tôi hiểu hết là cái đề này không ổn rồi, hai cái đề này đều rất bất ổn với mình rồi, nó có linking words. Thì bây giờ mình hỏi xem nhá, linking word số 1, doanh nghiệp phải kiếm tiền, mình đồng ý mà, đồng ý luôn. Thứ hai, doanh nghiệp cũng phải có trách nhiệm xã hội, mình đồng ý mà, đồng ý luôn. Viết totally agree. Và thí sinh họ biết là họ đang agree với cái gì, agree với vế 1 và agree với vế 2. Đến đề số 2 họ bảo là ôi rồi lại có linking words này. Vế 1 là chính phủ nên đầu tư tiền vào cơ sở vật chất công cộng. Mình đồng ý mà, agree. Nhưng vế đằng sau bảo đừng đầu tư tiền vào nghệ thuật. Mình bảo nghệ thuật tốt mà, tại sao không đầu tư tiền vào nghệ thuật nhỉ? Mình disagree luôn. Thế là thí sinh nó thấy là tự nhiên bị phân thân ý nhỉ? Thì lúc đấy nó quyết định viết partly agree or partly disagree. Người ta chỉ viết vậy khi nào đề có rất nhiều thành phần, chứ không phải tự nhiên cái đề nó đang ngon lành em khiến cho nó phức tạp hơn làm gì, đúng không em? Chiến lược chọn viết totally agree or totally disagree hoàn toàn là để thí sinh xử lý tốt nhất cái đề, chứ không phải bởi vì là em nghe trên mạng người ta có cái format như vậy nên em muốn viết, hay là em làm bài viết của em phức tạp hơn em ạ nhé. Rồi thế thì em bảo kiếp nhiều thứ thế, thì bây giờ chúng mình sẽ cô bỏ bớt, tự nhiên lại dùng mấy cái mã màu khác nhau, đợi cô xíu xíu. Chỗ này nên màu vàng luôn chứ nhỏ. Chỗ này là cái facts, không discuss. Rồi thế thì bây giờ cô sẽ tổng kết thành quy tắc cho em 3 thứ em cần nhớ nhá. Khi em đọc một cái đề, tức là khi em phân tích một cái bài, em có thấy là opinion essays là một cái bài mà đòi hỏi em hiểu đề nhiều hơn tất cả các dạng bài khác trước. Nó khó hơn rất nhiều, và đó là lý do tại sao mà cô lại cho em thời gian để phân tích đề. Thì khi em đọc đề ấy, thì em cần phải dành sự chú ý từ 3 yếu tố sau. Yếu tố thứ nhất đó là những từ rất là cực đoan, ý nghĩa của nó quá mạnh, như kiểu là any, nghĩa của từ any là bất cứ đấy ạ, nó không hề nhẹ nhàng đâu. Every hoặc là always hoặc là solely, only gì đó chính là cái đề số 1. Những từ với ý nghĩa rất là cực đoan thì em phải xoáy vào đó để tranh cãi, vì chỉ cần em remove ý nghĩa của nó đi thôi là cả câu này khác rồi. Quân đội có cần nam không? Có, em đồng ý. Quân đội chỉ cần nam thôi? Không, em không đồng ý. Nó thay đổi hẳn một cái statement. Đó là các tính từ và trạng từ. Ngoài ra trong văn viết thì có hai từ rất là mạnh, đó là từ ensure và từ guarantee. Hai từ này có nghĩa là đảm bảo chắc chắn chuyện gì phải xảy ra. Và em nên lưu ý là nó thường dẫn tới các đáp án sai trong môn đọc, dạng bài yes, no, not given. Và đối với môn viết thì em nên cẩn thận, không một thứ gì có thể guarantee cái gì em ạ. Ví dụ như họ nói rằng University education guarantees success. Do you agree or disagree? Mình disagree mạnh ấy chứ, đâu phải cứ đi học đại học là thành công trong đời đâu. Và các em nên cẩn thận với từ key. Nghĩa của từ key mọi người hay bảo là em dịch là chìa khóa. Mình hỏi là chìa khóa là gì? Chìa khóa là em cứ tưởng tượng đến cái chìa khóa ở nhà em á, một cái ổ đấy nó chỉ có một cái chìa khóa thôi, nó là cái yếu tố dẫn để giải quyết vấn đề luôn. Và nó trong môn đọc á, thì key people sẽ được paraphrase là the most important people, key factors, the most important factors, nghĩa nó mạnh đó. Em nên hiểu, ví dụ họ nói thế này: education, university education is a key to success. Do you agree or disagree?
thì em phải hiểu là họ nói rằng chuyện học đại học là yếu tố quan trọng nhất để đạt được thành công. Thì nếu em đồng ý cũng được, nhưng em phải biết là mình đang đồng ý với một thứ rất mạnh. Lưu ý nhá. Yếu tố thứ hai em sẽ học được đề số 3 và số 2 và số 3, đó chính là khi đề bài có các yếu tố so sánh, đề bài muốn em giúp cho phải thực hiện phần so sánh đó trong bài, chứ không phải chỉ là các phương pháp liệt kê nhá. Để em làm được so sánh viết theo kiểu extended peels á, nói chung đề bài mà có yếu tố so sánh viết kiểu extended peel, tức là có kèm so sánh và cặp ví dụ, hai cái cặp ví dụ đối lập ấy, là cách viết thực sự rất là ok luôn. Nên mình sắp xếp những cái dạng bài học theo thứ tự là để em hoàn thiện kỹ năng, rồi em nhảy vào những cái dạng bài sau đó. Chứ bây giờ lại giải thích là extended peel với lại cung cấp hai cái ví dụ đối ngược nhau là gì để giải thích một cái đề có yếu tố so sánh nữa thì chắc em chết mất luôn, nhiều thứ quá. Và cuối cùng đó là linking words. Linking words là gì? Linking words, người ta chỉ dùng linking words khi bản thân đề bài có các ý khác nhau thôi. Và khi đề bài đã có như vậy rồi thì nó thực sự cần em làm một điều, đó là address all parts of the task. Rồi xong. Đấy trước hết là phần phân tích đề. Và đây là phần mà chúng ta sẽ làm ngày hôm nay trong vòng khoảng 25 phút nữa. Cô chỉ Cô có được ơi, rồi, xin mời cô ơi, Trang. em muốn hỏi một chút ở cái đề mà yêu cầu mình phải đồng ý một phần đấy ạ. Cái đề mà có cái but not on the art ạ, thì bây giờ nếu như mà mình đồng ý luôn, tức là cả không nên đầu tư vào art ạ, thì mình có nên làm đồng ý hoàn toàn không ạ? Hay là Được, cái đề nó muốn được. mình là phải một phần? Không Trang ơi, Trang muốn làm gì cũng được Trang ạ. Chỉ cần Trang hiểu hai tiêu chí như thế này cho cô nhé Trang nhá. Một là Trang hiểu rằng trong đề đang có nhiều thành phần bằng việc có linking words. Hai là Trang rất là consistent, tức là Trang cực kỳ thống nhất trong cách mình viết. Ví dụ Trang bảo tôi totally agree, mình bảo ok, cái thí sinh này gớm mặt à. Đề thì có nhiều thành phần mà totally agree à. Thế nhưng mà Trang lại làm được. Trang bảo đầu tiên tôi bảo là phải đầu tư vào cơ sở dịch vụ công cộng này. Và sau đó là Trang lại devote, Trang dành hẳn một đoạn văn khác, Trang bảo là đừng có đầu tư tiền vào nghệ thuật làm gì, nghệ thuật toàn mấy cái thứ gọi là viển vông, gọi là những cái thứ mà không có practical values. Nếu em làm được như thế thì em cứ viết totally agree thôi Trang. Được chưa ạ? Dạ vâng. Thì tức là bản thân cái đề nó có rất là nhiều thành phần, thì Trang hoàn toàn có thể lựa chọn là Trang sẽ viết theo cách nào. Tuy nhiên thì cô phải nói rằng là viết để phủ định một thứ cực kỳ obvious, đó là viết theo kiểu tất cả các hình thái xã hội đều có nghệ thuật. Viết, vẽ, thơ ca, tranh ảnh, thậm chí là những cái bức tranh gọi là rock paintings khắc ở trên các cái hang động ấy đều là nghệ thuật. Mình viết để phủ định một thứ mà thuộc dạng căn bản tồn tại của xã hội loài người như thế này là khó. Thì cô vẫn khuyến khích là em nên viết theo kiểu partly agree, tại vì nó dễ viết hơn thôi. Nhưng mà nếu em tìm ra một góc nhìn đột phá mà thôi tôi chả cần nghệ thuật thì em viết totally agree cũng được mà, đúng không? Dạ Ví dụ vâng. như Trang có thể nhìn thấy cái đề số 4, Trang thấy không? Nó cũng có linking words nhưng nó vẫn viết totally agree mà Trang. Đúng Dạ không em? vâng. Vì nó có hai phần mà phần nào nó cũng đồng ý hết, nó bảo có chứ, phải kiếm tiền mà, kiếm tiền là rất quan trọng mà, có chứ mà cũng phải ủng hộ, có trách nhiệm xã hội chứ. Đấy, nó viết totally luôn mặc dù có linking words. Thì cái chuyện Dạ linking words ở vâng. đây cô nhấn mạnh á, chỉ là để mà mình phải xử lý hết các cái vế trước và sau của linking words. Bởi vì nếu không ấy, viết một bài đẹp ơi là đẹp, 300 từ nộp xong, nhận về điểm rất đáng cay, vì là trả lời có một phần đề là nó cho em có 5 điểm phần xử lý đề đó. Dạ vâng, em hiểu Rồi, rồi ạ. Em cảm ơn cô ạ. Ok, Trang hỏi cũng rất là tốt, vì thực ra có nhiều bạn thì bạn cũng có thể bị confused nên Trang hỏi thì cũng rất là tốt. Đây, đấy, ba yếu tố này nhá. Thì bây giờ là chúng mình sẽ, sau khi, để em thấy không, tức là cô đang đi vào cái cột đầu tiên của IELTS gọi là cột task response. Thì mình muốn respond. Các bạn có nghe được cô không ạ? Mạng của cô đang báo bị lag. Các bạn có nghe được cô không? Nếu bạn nghe được thì bạn ấn chữ yes vào ô cho cô với ạ. Không. Rồi, cô cảm ơn. Đấy, mạng nó đang bị nó báo cô không? Mạng unstable. Nếu mà có thể nó bị vài giây thì em cứ đợi xíu là lại bình thường nhé. Hàng ơi,
Chúng mình sẽ vậy là cô vừa giải thích được cái task cho em rồi. Đây là một phần mà cô thấy là trời ơi mọi người bị confused lắm đấy, mọi người không thực sự rõ ràng về việc xử lý nhiệm vụ của một bài opinion essay như thế nào đâu. Và hầu như em không gặp trong dạng bài khác, nhưng dạng bài này là một vấn đề rất là to. Thì sau khi mà cô làm xong cái task response rồi, là cái cột đầu tiên trong tiêu chí chấm điểm, thì bây giờ cô sẽ di chuyển sang cái cột số 2. Mình đợi cô một xíu xíu ạ. Đó là cô sẽ chuyển sang một cái phần nữa, đó là phần body structures. Thì cô sẽ khuyên chúng mình này là có một vài cách viết sau. Cách viết totally agree or disagree trong điều kiện bình thường, đề bài rất rõ ràng mạch lạc. Cô khuyên rằng em không nên tự mâu thuẫn với mình. Thế em bảo là cô làm sao em tưởng phải có tư duy mà nhìn này nhìn nọ, nhìn hai, em biết không, khi IELTS nó muốn em nhìn hai khía cạnh của một vấn đề, nó đã cho em thi discussion rồi. Cái vấn đề lớn nhất là tại vì cái lượng từ vựng của IELTS nó quá ít, là chỉ có khoảng tầm 250 thôi. Thì em nên viết để làm sao cho cái writing position của mình được rõ. Thì cô khuyến khích là hoặc em nên lựa chọn cách này trong khoảng tầm 90% các đề. Em có thể viết theo hướng đó là sử dụng 2 đoạn văn thôi, dùng 2 ý, và mỗi ý thì phải viết được khoảng 5-6 câu, viết theo kiểu extended peel. Đây là kiểu cô rất là thích, nếu có thể đi, nếu mà kiểu cô đi thi là cô cũng hay viết kiểu này, vì cô thấy là nó rất là ok, nó rất phù hợp với các bạn ban điểm cao, và nó cho em một cái không gian so sánh. Chỉ việc là cung cấp thêm một cái cặp từ đối lập, nó còn tăng linking words chứ. Viết được ý 1 viết meanwhile là đã sang được ý 2 rồi. However, in contrast là tăng cả linking words nữa. Và ý số 2 mà em không thích viết extended peel đâu, chả viết. Vì nhiều khi em thấy khó khó ấy, thì em có một quyền lựa chọn khác, là nếu mỗi câu trong các đoạn văn giảm đi, đúng không? Đoạn văn nó giảm đi thì em lại phải tăng số lượng, độ dài của đoạn văn giảm đi thì em lại phải tăng số lượng các đoạn văn lên. Em có thể viết 3 đoạn, mỗi đoạn là một ý khác nhau. Ví dụ, em tin rằng nuclear power là nguồn tốt nhất một, vì em thấy nó năng suất quá cô ạ. Rồi năng suất sản xuất được nhiều, đáp ứng được một đống, trong khi phải tiêu tốn hàng tấn than để sản xuất điện để đáp ứng nhu cầu của một khu công nghiệp, thì có thể rằng cái lượng nhiên liệu khi chúng ta sử dụng nuclear power nhỏ hơn rất nhiều. Hai, em thấy nó ổn định quá. Sử dụng sản xuất năng lượng từ gió, từ sóng cứ phụ thuộc vào thời tiết thôi. Trong khi sản xuất năng lượng từ nuclear power, có trong khi rồi, có trong khi là không ngon rồi, có trong khi là phải lên đây rồi. Đấy, thì em thấy ổn định quá thì em bảo là nó không phụ thuộc vào phụ thuộc vào yếu tố bên ngoài đó. Ví dụ như là con người muốn sản xuất được bao nhiêu đơn vị điện là họ có thể là tạo kế hoạch và sản xuất thôi. Và thứ ba, cái cách này là em còn phải nghĩ ra được ý thứ ba nhá. Ý thứ ba phải khác hoàn toàn với hai ý trên. Thứ ba, em nghĩ chắc thứ ba là nó có thể đáp ứng được cái nhu cầu của năng lượng của chúng ta theo một cách là environmentally friendly, đúng không? In an environmentally friendly way or method. Đấy, nó cũng không có xả khí hay xả khói gì cả, nó sạch đấy. Thì cái cách số 3 này ấy, thì được một cái là em không phải so sánh gì hết. Nhược điểm là em phải tăng thêm một ý nữa, mà các ý của em nhất định phải rất khác nhau. Chứ nếu như mà nó na ná như nhau, hoặc nó chỉ là một sự mở rộng của nhau, thì người đọc sẽ không hiểu tại sao em phải mở sang một đoạn văn mới làm gì. Mở sang một đoạn văn mới vô ích thì không thể tính đó là cách logically division of ideas được. Muốn logic là cái lý do em mở đoạn văn mới nó phải rõ ràng. Còn cái viết partly agree or disagree thì người ta chỉ viết khi có những cái yếu tố khác nhau trong đề, như và các yếu tố đấy bản thân nó còn phải mâu thuẫn nhau cơ. Và em có thể đồng ý với vế đằng trước linking word nhưng không đồng ý với vế đằng sau thì mới viết vậy. Còn trong điều kiện bình thường cô thực sự khuyên em là không sử dụng cách viết này. Đó. Thế thôi. Đấy, cảm ơn em. Thì cô đã làm được cho em phần body structure rồi nhé. Đây là phần coherence của IELTS đấy ạ. Em hiểu nhiệm vụ đúng không? IELTS nó thiết kế như này. Một, em hiểu cái task là gì. Hai, sau khi em hiểu cái task rồi em bảo ok ngon lành. Cái task là bắt tập trung vào từ best đúng không? Mà lại còn có yếu tố so sánh. Em quyết định quất cách này. Vì cách này em viết là em dùng có 2 đoạn văn thôi. Em còn so sánh được. Em thấy là nó giúp cho em là mạch lạc nhất, mà xử lý đề tốt nhất. Đó, tức là hiểu nhiệm vụ rồi em chọn công cụ để xử lý nhiệm vụ. Sau đó thì mình dùng em dùng một cấu trúc để xử lý nhiệm vụ đó. Ok,
cái structure, xong sau đó thì em bắt đầu dùng chất liệu, đó là em đắp từ vựng và ngữ pháp vào. Đấy chính là kiểu bình thường em xử lý một cái đề của IELTS writing. Thì bây giờ mình sẽ di chuyển sang cột số 3, đó là cột vocabulary. Cột vocabulary này thì mình có giao là mình có yêu cầu học sinh là phải học từ vựng trước đi để buổi sau cô dạy cho dễ. Thì bây giờ không dạy nữa, cho chơi game thôi, xem là có còn nhớ cái gì không nhá. Đợi cô một chút. Xem học từ vựng chưa? Học rồi thì cô rất vui. Không học thì thôi, coi như lần này là tiếp xúc với đề vậy. Nhớ không? Đấy, mỗi lần mà không học từ theo kiểu cô bảo nhá, thì phải nhớ đến công thức mà chúng mình nói với nhau là gì? CVS. Set point là các em vào cái lớp này là cô đã thấy là set point của cái thí sinh là đủ tiêu chuẩn vào đấy. Condition là gì? Là cô thiết kế tài liệu và hoạt động, nhưng còn đặt tất cái V từ phía em, voluntary activities, mới khiến em khác với bạn A, bạn B, bạn C, bạn D. Em hiểu chưa? Rồi bây giờ mình sẽ how about bring it on. Có vẻ rất là ready cho cái game rồi. Energy production với phần từ vựng sẽ liên quan đến cô chọn cái phim này mà nó thay đổi luôn à, vẫn là outer space. Em sẽ thấy energy production và chúng ta sẽ có những cụm từ khác bay qua trước mặt em. Pose a threat to, một cụm từ có nghĩa là đe dọa cái gì. Cố lên, nếu làm sai thì lát nữa cô chữa. Tất nhiên nếu dùng từ threaten em thấy ngon lành quá. In danger em cũng biết giống từ dangerous, nhưng ở đây cô không có để từ threaten, cũng không để từ in danger, tại vì cô để một từ mà rất có thể em sẽ gặp trong cả bài đọc nữa. Chúng mình tự challenge xem nhá. Tất cả đống từ này đều xuất hiện trong file và cô đã gửi em. Thêm xong thì em báo với cô trong phần chat box, và cô đang xử lý cái cột thứ 3 của tiêu chí chấm điểm của IELTS, vocabulary. Xin mời em. Cô cảm ơn An. Rồi bây giờ cô sẽ share này. Đây là cái mà cô nhìn thấy từ phía màn hình của giáo viên. Tại vì cô làm cái game này mà, thì nó sẽ hiện đáp án luôn. Trước hết là có thể một vài từ mà các em đã quên rồi. Thì ở đây chúng ta có từ sustainable. Mỗi khi mà chúng ta dùng từ sustainable để miêu tả thứ gì thì chúng ta ngụ ý rằng từ đó còn dùng từ long, hoặc là ngụ ý đến một sự phát triển dài lâu, nên thỉnh thoảng em nghe thấy từ sustainable development là sự phát triển làm sao mà không phải tăng trưởng là năm nay tăng nhanh, năm sau tăng nhanh nữa, nhưng mà đến năm thứ 3 là thôi luôn rồi, mà nó tạo ra một cái gì đấy thật là dài lâu đấy. Thứ hai đó là từ expensive. Trong bài tập về nhà ấy, thì các em hoàn toàn có thể thay thế bằng các từ như expensive, costly, pricey, đều là những thứ rất đắt. Tuy nhiên là prohibitive thì em nghĩ đến từ prohibit đi, kiểu cấm cản đúng không? Prohibit, cấm cản, động từ prohibitive miêu tả thứ gì đấy rất đắt, mà đắt đến mức người ta không làm được luôn. Ví dụ thì nuclear power thì em cũng nên quan sát xem là các nước đang sản xuất nuclear power là nước nào. Nhật Bản đúng không? Pháp đúng không? Toàn nước giàu à. Đối với các nước developing countries như là Việt Nam á, thì dường như đây có thể là a prohibitive method. Nó quá đắt, too expensive to generate electricity from nuclear power. Đấy là một cái mà em có thể suy nghĩ đúng không? Tiếp theo là pose a threat to, cụm từ đe dọa cái gì đấy đúng không em? Đây là một, em phải nhớ rằng là đôi khi học cả cụm như thế này nó rất là tốt, bởi vì nó không dùng với động từ make, hay nó không dùng với động từ không dùng make hay là cái gì hết, nó là pose a threat to. Nếu mà các cụm mà nó đi liền với nhau và buộc phải động từ này sẽ đi liền với danh từ này thì nó gọi là collocations. Các cụm từ đi liền nhau và điểm nó sẽ cao hơn dùng một từ đơn lẻ. Jeopardize là một từ em sẽ thấy thường được dùng trong môn đọc và dành trong các văn cảnh trang trọng, nên em không nghe thấy người ta nói nhiều trong văn nói. Nó là từ đe dọa cái gì đấy. Sản xuất năng lượng từ nuclear power có thể là đây có thể không phải là một cách tốt lắm, vì thứ nhất nó đắt rồi, thì em cho rằng nó không phải là giải pháp tốt nhất cho các nước nghèo như là Việt Nam. Dường như họ nên tiếp tục dùng các phương pháp giá rẻ như là dùng fossil fuels đúng không? Nó cũng chưa chắc là phương pháp tốt lắm, bởi vì đây là một phương pháp sản xuất điện quá là nguy hiểm. Nguy hiểm sao? Nó đe dọa đến sự an toàn của
của con người và môi trường xung quanh, đúng không? Chỉ một tai nạn hạt nhân xảy ra thôi thì nó có thể đem lại những cái hậu quả mà through generations luôn. Còn ví dụ như em có thể xảy ra một tai nạn tại một cái bãi lọc dầu chẳng hạn, an oil station, thì cái hậu quả nó sẽ ít nghiêm trọng hơn rất nhiều, có thể cân nhắc. Em không muốn lặp lại từ the best quá nhiều lần, thì đây chính là từ optimal. The optimal method or the most effective method. Và đấy là tất cả những từ cuối cùng, đó là từ detrimental. Detrimental thì tương tự nghĩa với từ harmful, nghĩa của nó khá là mạnh. Ví dụ như là very harmful thì đúng hơn. Rồi, em sẽ bảo là tất cả những cái động từ này mà nó ở đâu ra đây cô? Thì nó là trong phần bài tập của buổi số 32. Cô đã gửi em cái trang tài liệu này. Đối với những từ mà cô in đậm chính là những từ khó vừa nãy xuất hiện trong bài của em. Còn lại các từ bình thường thì em biết rồi. Đáp ứng nhu cầu, meet or satisfy a demand. Đấy. Thì đây là phần từ vựng mà cô đã chuẩn bị sẵn cho em. Rồi xong, thế thì em sẽ bảo cô là cô em hỏi tí là đến đây bây giờ cô đã discuss phần từ vựng rồi á, mà cô cũng rất là hay có thói quen là khi mà cô sẽ làm chủ đề thì một chủ đề thì lúc nào cô cũng xây từ vựng, rồi cô giúp em là hiểu cái task, cô giúp em phân chia cái đoạn văn. Nhưng có một điều cô chả bao giờ làm là cô không bao giờ nói là ngữ pháp nào thì nên dành cho dạng bài nào. Lý do mà mình hầu như không discuss ngữ pháp á, là bởi vì ngữ pháp nó khác so với từ vựng. Là đối với ngữ pháp thì nó sẽ, đối với từ vựng thì em phải học topic based vocabulary, nhưng đối với ngữ pháp thì nó lại không như vậy em ạ. Cùng một mảng ngữ pháp em học nó có thể được sử dụng cho rất là nhiều chủ đề khác nhau. Và đối với ngữ pháp á, thì mình chỉ muốn nhắc lại là đây là tài liệu, thực ra là đây là buổi đầu tiên mà mình đã dạy em. Còn đây em không nhớ, nhưng đây là trang đầu tiên mà sau khi mình phân tích cho em một cái bài viết mà của một cái ông examiner của Simon viết về bài Người ngày nay ngày càng độc lập á. Mà bài người ta thì được 9 điểm nhưng mà tụi em thì cho toàn 6 với 6.5 á. Thì mình có nói là sau cái khóa học này mình sẽ dạy em các thứ đó là từ vựng thì học theo tính topic based, và mình rất là nhấn mạnh vào tính chính xác. Coherence and cohesion thì mình dạy em cách viết bài logic và có tính kết nối tốt với nhau, và đặc biệt được thể hiện qua linking words và cách chia đoạn. Về task response thì các loại câu hỏi, các chiến lược thế nào, đấy là việc mình sẽ giúp em phân tích. Nhưng mà grammar thì mình có liệt kê ở đây cho em. Đó là thực ra mình sẽ khuyên em là nếu mà muốn nói viết câu phức tạp, thế nào gọi là câu phức tạp trong tiếng Anh? Nó định nghĩa là một câu phức tạp trong tiếng Anh là một câu từ 2 mệnh đề trở lên. Thế mà lên tới bao nhiêu hả cô? Em muốn viết câu 3, 4, 5, 6 mệnh đề được. Thực sự thì về mảng lý thuyết linguistic là add bao nhiêu vào cũng được. Nhưng thí sinh á, thì thường có một đặc điểm mình là khi mà em add quá nhiều mệnh đề vào một câu ấy, em quên luôn là động từ nào đi theo chủ ngữ nào. Thế là bài nó sai ngữ pháp. Nên thực sự lời khuyên một cách chân thành của mình với em là viết câu 2 mệnh đề thôi. Đừng theo cái định nghĩa vớ vẩn đấy mà viết câu quá dài. Thì mệnh đề quan hệ who, whom, which. Mệnh đề chính phủ as, because, while. Và câu điều kiện. Thì cái này mình không thể nào mà cứ lại dạy theo chủ đề được, mà đây là những thứ thực sự là em khi em viết bài á, em có thể hỏi là đã có câu ghép chính phụ nào chưa nhỉ, hay là đã có câu nào mà kiểu cũng có because hay when hay why chưa nhỉ. Và nếu có thể mình có thể tạo thêm điều kiện để thêm được một câu mệnh đề quan hệ vào không, thì như vậy là nó đã đủ điều kiện về mặt ngữ pháp rồi em ạ, từ ban 7 đổ lên luôn đấy. Cảm ơn em. Thì cho mình dạy quá 10 phút thôi, 10 phút thôi. Chứ bây giờ không dạy quá không được. Tại đã gọi là discuss vấn đề đến bước này rồi thì phải có một cái phần tiếp theo, đó chính là em đợi mình một chút, mạng mình nó lag đến mức mà mình không thể lấy cái link mình đã chuẩn bị cho em được. Trong phần hoạt động tiếp theo ấy thì mình sẽ để cho em một hoạt động là lập dàn ý. Lý do tại sao mà mình muốn em có hoạt động lập dàn ý vì đã discuss đến cái việc cấu trúc viết bài như thế nào, thì ngày hôm nay em sẽ có bài tập về nhà. Và bài tập về nhà thì mình rất mong là nó dựa trên một cái dàn ý high quality. Thì mình sẽ dành 10 phút cuối, hôm nay mình dạy quá 10 phút thôi, quá 20 phút rồi. Để em lập dàn ý một chút nhá. Em đợi mình xíu xíu, mình đợi xíu nha. Chị đâu mất tiêu rồi. Ô, hay, ta sẵn ở đây rồi.
Em đợi mình một xíu ạ. Bây giờ nó đi rồi. Ok, good job. Khi mà em click vào cái link mà mình chuẩn bị gửi em thì em sẽ thấy như sau này. Em sẽ thấy là phía trên cùng á, phía trên cùng thì em thấy vocabulary, cái đúng mà em vừa chơi game đấy. Xong phía dưới thì em có thể thấy rằng cái mình hôm nay thì mình khuyến khích viết kiểu totally agree or totally disagree. Em nhìn ra cái đề nó ngon lành cành đào có một câu như này, tự nhiên bảo chứ em viết partly làm sao? Tại vì khi em viết partly á thì thực sự là em phân thân ra, trong khi bản thân cái lượng từ vựng quá ít, thời gian cũng ít. Khi mà em chỉ nên viết partly khi mà cái đề nó có quá nhiều thành phần và em muốn buộc theo yêu cầu của đề, em buộc phải viết partly để em xử lý hết các thành phần của đề thôi. Chứ còn nếu không thì tại sao không dùng các cái nguồn lực mình có để develop một cái writing position cho nó thật là sâu, đúng không? Thì đây, đấy, từ vựng trước này. Cấu trúc câu thì nó có cấu trúc bài, có một là dùng extended pure, hai là dùng cấu trúc pure bình thường của chúng ta với bao đoạn văn. Phía dưới thì có team và có writing position and ideas. Em sẽ phải type lên đây là agree hoặc disagree và chỉ type keywords thôi. Nhóm lớp mình là lớp mà lúc nào cô cũng phải nhắc là keywords em ơi, vì mọi người viết bài dài kinh khủng khiếp. Rồi, các lớp khác là cô thấy mọi người viết keywords ạ, mà lớp mình rất là có một đam mê mãnh liệt là viết ý thật dài. Em viết keywords thôi, viết làm ra 9 phút nữa phải cho mình được nghỉ rồi, đúng không? Rồi, thế thì em nhận hộ cô cái link ở trong phần chat box nhá. Rồi, nhận hộ cô link. Và khi em bước vào nhóm thì em lập tức type hộ cô cái writing position lên top luôn. Agree, disagree. Thì cô mới nhìn được là cái ideas em lập phía dưới nó có thống nhất với cái writing position em sẽ tuyên bố ở mở bài hay không. Cô sẽ, tại vì có nhiều bạn không nói được đó em, nên là cô sẽ chia em vào 4 nhóm thôi nhá, để phòng trường hợp mà bạn nào bạn không có nói được thì các bạn khác vẫn có thể là có partner để discuss. Rồi, cô xin mời em. Cô share màn hình rồi cho chúng mình nghỉ thôi. Thì các em sẽ nhìn thấy rằng là ở đây á, các bạn của em đều có những cái góc khai thác rất là khác nhau. Nhóm này nhiều dứa. Cái nhóm agree này thì nhóm agree này là theo cấu trúc viết pure mà dùng không có so sánh. Nếu như mà em viết mà có so sánh á, là em viết như thế này sẽ bị hơi dài đấy, bởi vì cô thấy là có vẻ em có in contrast và có meanwhile rồi, thì có nhiều ideas thì rất là tốt, nhưng mà mình xác định là nếu mỗi ideas mà em viết 6 câu, em dùng 3 đoạn văn, tức là tổng thân bài của em sẽ khá dài. Thì em cứ cân nhắc thôi. Thực ra là cô thấy em đang làm khá là ok em nhé. Thì đều không lặp nhau một chút nào. Reliable tức là nó rất là ổn định, không có thất thường. Thứ hai là nó rất là năng suất. Em dùng một mẩu nhỏ nhiên liệu thôi mà em sản xuất ra một đống. Còn lại thì em buộc phải sử dụng hàng em phải sử dụng hàng tấn đá than thép gì đó, hàng tấn, xin lỗi, than đi, hoặc là dầu hoặc gỗ thì em mới có thể là đáp ứng sản xuất được một cái lượng điện tương tự đấy. Thì đây ba cái này đấy, ví dụ cô vừa bảo đấy, dùng hàng tons of oil or tons of oils or coal to produce the same amount of electricity. Nhóm số 2 thì các bạn dùng yếu tố thân thiện với môi trường, eco-friendly. Cô lưu ý này, đây là cụm tính từ. Em bảo hai từ xem biết được cụm tính từ, chức năng của một từ được kết thúc bởi từ đứng cuối cùng. Friendly là tính từ, thì environmentally là trạng từ làm rõ nghĩa. Đấy, để các em sau này dùng đúng. Và các bạn khai thác một ý rất là hay, đó là cost efficient, hiệu quả về mặt chi phí. Nó không rẻ lúc đầu đâu, nhưng mà đây bạn đắt lúc đầu nhưng mà lại dài lâu khi mà sử dụng cả về sau. Thì mà ở đấy thì còn có một cái nhóm bạn ấy add thêm nhóm add thêm idea rất hay. Chỗ này em không nên sử dụng for example, mà gộp lại như thế này. Em có thể nói rằng là ví dụ như là một cái nuclear power ấy, mà một cái nhà máy hạt nhân ấy, thì sẽ có sản xuất được cái chi phí rẻ hơn so với các hình thức khác, bắt đầu từ năm số 10 hoặc năm số 15. In contrast, dùng while so sánh vào, giá dầu và giá xăng tăng liên tục. Đấy là một sự thật nhìn thấy đúng không? Sản xuất điện từ dầu xăng chỉ có tăng chứ không có giảm, trong khi chi phí vận hành và chi phí của một nhà máy hạt nhân lại giảm
chỉ đắt lúc đầu nhưng giảm dần theo thời gian. Đây là một phần so sánh mà em tách ra. Phía trên em nói hạt nhân thì em illustrate xong cái nhà máy hạt nhân ngày nó tức là cứ sau 10 năm thì cái chi phí nó bắt đầu giảm dần. Thế nhưng mà while in contrast là cái chi phí của dầu và ga chỉ có tăng lên theo thời gian, không có chuyện giảm xuống. Đấy là sự thật. Phía bên này thì đấy là một cái ý contrast khá là ok, nhưng cô thực sự muốn rằng giải quyết đứt đoạn nuclear power, illustrate là nó giảm dần đi rồi mới dùng while chuyển sang đối tượng khác. Bên này dùng unlimited và bạn nói unlimited theo kiểu là nó nhiều lắm, dùng được lâu, ok, nó đáng tin tưởng. Tôi kiểm soát được cái output đấy bạn ạ. Đấy, chứ và tôi biết được là mình có thể sản xuất được bao nhiêu, chứ không phải như các nguồn khác nó rất là unpredictable. Tôi cũng chẳng ước lượng được năm nay nắng bao nhiêu hoặc là mưa bao nhiêu. Ok, tốt. Tốt ạ. Tốt. Meet energy demand, làm rõ ra. Phía bên này dùng sustainable, nice. Và sustainable thì mình rất nhấn mạnh là cái nghĩa của từ sustainable là long period of time. Em nhất định phải nhấn mạnh về yếu tố đó. Cái nghĩa của từ này là vậy mà, cái gì dùng được lâu. Và cuối cùng là thân thiện môi trường. Đồng ý ạ. Idea dùng tốt ấy, đề này là đề rất khó, nhưng mà là dàn ý lập lại. Tôi cho cái link này, không ai thèm điền, tôi sợ thật. Không biết là cái chữ đấy, bây giờ nhắc đến cái chữ V của học sinh là chưa làm nhá. Cô quất nó trong buổi số cái link ở buổi số 30 khi cô gửi các. Tại vì là em sắp hết học buổi học rồi thì em sẽ tất nhiên là những cái mà cô nghĩ rằng em cần phải biết thì cô phải dạy chứ, đúng không? Ví dụ phân tích đề này nọ. Nhưng mà bây giờ những cái mà em muốn thêm thì em phải yes, what you wish to learn more or discuss more. Thì không phải cái gì cô cũng làm được. Không có một giải pháp hoàn hảo, nhưng mà những cái gì mà mình cảm thấy là mình có thể include thêm thì mình sẽ làm cho em. Đây, hoặc là cái point nào mà em vẫn còn confused, cái này phải serious suy nghĩ nhá, và review lại xem là cô đã dạy chưa, chứ không phải là cái gì confused là type hết ra đây. Phải đưa ra câu trả lời gọi là sau khi đã ngó qua lại xem là xem lại chút đã rồi hãng type. Và cái other comments đấy, đây cái other comments thì em có cái gì muốn comment vào thì em comment vào. Ví dụ như em bảo là cô ơi giờ break thì không có cũng được, hay là cái mà cô rất muốn hỏi em là em học quá giờ em có bị làm sao không, hoặc là em bảo là quá giờ cũng được nhưng chỉ quá đến bao nhiêu thôi hả cô. Đấy, để cho thỉnh thoảng dạy quá giờ đỡ cảm thấy có lỗi. Thì đấy, điền vào cái bảng này. Giao rồi không ai điền, sợ thật. Ok, em nghỉ đi ạ.